Hổ là một trong những loài động vật hoang dã dũng cảm và đáng sợ nhất còn sinh sống hiện nay. Loài họ mèo lớn nhất thế giới có thể được tìm thấy ở vùng Viễn Đông nước Nga, các vùng của Triều Tiên, Trung Quốc, Ấn Độ, Tây Nam Á và đảo Sumatra của Indonesia. Tuy nhiên, dân số loài người ngày càng đông và lấn chiếm môi trường sống của hổ, khiến lãnh thổ của chúng ngày càng giảm. Áp lực từ việc mất môi trường sống, bị giết bất hợp pháp và nguồn cung cấp thức ăn bị thu hẹp đã đẩy tất cả những con hổ vào danh sách nguy cấp. Thực tế chỉ có một loài hổ, nhưng loài hổ lại được chia ra các phân loài khác nhau. Phân loài là một nhóm trong một loài có thể chất hoặc di truyền khác với phần còn lại. Có 9 phân loài hổ từng tồn tại, 3 trong số chúng hiện đã tuyệt chủng. Hãy cùng kênh Động vật Fast tìm hiểu toàn bộ về chúng nhé! 1. Hổ Bengal. Hổ Bengal còn được gọi là hổ Ấn Độ hoặc hổ hoàng gia Bengal, có nguồn gốc từ tiểu lục địa Ấn Độ. Mặc dù nó đã từng đi lang thang trên một khu vực rộng lớn hơn nhiều, nhưng hổ Bengal hiện chỉ được tìm thấy ở Ấn Độ, Bangladesh, Nepal và Bhutan. Hổ Bengal nằm trong danh sách nguy cấp. Đây là giống hổ nổi tiếng nhất và là loài hổ lớn nhất được tìm thấy trong tự nhiên. Một con hổ Bengal đực nặng từ 180 đến 258 kg. Con cái nhỏ hơn, nặng từ 100 đến 158 kg. Nếu bạn may mắn nhìn thấy một con hổ trắng, đó có thể là hai trường hợp gồm một con hổ bạch tạng hoặc là một con bị đột biến gen. Nếu nó có màu trắng với các sọc đen và có mắt xanh thì màu này là do đột biến gen, gọi là hội chứng bạch thể và là đặc trưng của hổ Bengal. Cả bố và mẹ đều phải có gen này để xuất hiện đàn con màu trắng. Tuy nhiên điều này rất hiếm, chỉ xảy ra ở một trong số 10.000 ca sinh. Mặt khác, một con hổ bạch tạng sẽ có màu trắng hoàn toàn, không có sọc đen hoặc sọc rất mờ và có mắt màu hồng. Rất ít hổ trắng sống sót trong môi trường hoang dã vì bộ lông trắng của chúng không mang lại hiệu quả ngụy trang nào cho hổ. 2. Hổ Siberia. Hổ Siberia còn được gọi là hổ Mãn Châu, hổ Triều Tiên, hổ Amu hoặc hổ Ussuri, là một loài có nguy cơ tuyệt chủng sống ở Bắc Á gồm Trung Quốc, Nga và Triều Tiên. Thế nhưng lãnh thổ của nó từng rộng lớn hơn nhiều. Mặc dù hổ Bengal lớn hơn trong tự nhiên, nhưng hổ Siberia thường phát triển lớn hơn hổ Bengal trong điều kiện nuôi nhốt, khiến nó trở thành con mèo thuần chủng lớn nhất trên thế giới. Mặc dù trong quá khứ những con hổ Siberia to nhất có thể nặng đến 300 kg, nhưng phân loài này thường nhỏ hơn hổ Bengal. Hiện nay những con hổ Siberia đực thường nặng từ 176 đến 215 kg. Hổ Siberia có một bộ ngực rộng và hộp sọ lớn. Bộ lông dày giúp bảo vệ nó khỏi mùa đông khắc nghiệt ở Bắc Á. Có xu hướng có màu cam ít rực rỡ hơn so với các phân loài hổ khác. 3. Hổ Sumatra. Hổ Sumatra là phân loài hổ nhỏ nhất và sống trên đảo Sumatra của Indonesia. Bởi vì chỉ sống trên một hòn đảo, chúng biệt lập với những phân loài hổ khác. Điều này đã dẫn đến di truyền học khác với những người anh em họ sống trên đất liền của nó. Hổ Sumatra là một loài cực kỳ nguy cấp. Hai phân loài hổ khác là hổ Bali và hổ Java từng sinh sống cùng một khu vực nhưng hiện đã tuyệt chủng. Hổ Sumatra chỉ nặng bằng hơn một nửa của hổ Bengal hoặc hổ Siberia. Một con hổ Sumatra đực nặng từ 100 đến 140 kg. Vì hổ Sumatra chỉ ngắn hơn một chút so với hổ Bengal hoặc hổ Siberia và nhẹ hơn đáng kể. Kết cấu cơ thể của phân loài này mỏng manh hơn so với những người anh em họ hàng to lớn của nó. 4. Hổ Đông Dương. Hổ Đông Dương còn được gọi là hổ Corbett, được đặt tên để vinh danh thợ săn nổi tiếng người Anh Jim Corbett, người thường nhập ngũ để săn lùng hổ và báo hoa mai ăn thịt người vào đầu thế kỷ 20. Hổ Đông Dương được đánh giá trong tình trạng cực kỳ nguy cấp. Chúng có nguồn gốc từ Đông Nam Á, Trung Quốc, Thái Lan, Lào, Miến Điện và Việt Nam. Nhu cầu cao trong việc buôn bán bất hợp pháp các bộ phận của hổ là nguyên nhân chính khiến số lượng hổ Đông Dương bị suy giảm nhanh chóng. Hiện chỉ còn khoảng 300 đến 400 con hổ Đông Dương trên thế giới. Tại Việt Nam hiện chỉ còn vài con được nuôi trong các vườn quốc gia mà thôi. Hổ Đông Dương có sọc đơn, hẹp. Hổ Đông Dương đực thường nặng từ 150 đến 195 kg.
5. Hổ Mã Lai. Hổ Mã Lai còn được gọi là hổ Nam Đông Dương. Phạm vi bản địa của nó là Đông Nam Á, gồm Miến Điện, Thái Lan và Malaysia. Hổ Mã Lai có bề ngoài rất giống hổ Đông Dương, ngoại trừ việc nó nhỏ hơn. Nó thậm chí không được coi là một phân loài tách biệt với hổ Đông Dương cho đến đầu những năm 2000. Hổ Mã Lai được nặng từ 100 đến 140 kg, tức là tương đương với hổ Sumatra. Số lượng hổ Mã Lai đang ở mức thấp đáng kinh ngạc, chỉ có ít hơn 200 con trưởng thành trên thế giới và số lượng của chúng vẫn đang giảm. 6. Hổ Hoa Nam. Hổ Hoa Nam còn được gọi là hổ Trung Quốc, hổ Hạ Môn và hổ Amoy. Nó có nguồn gốc từ miền Đông và miền Trung của Trung Quốc, các tỉnh Giang Tây, Quảng Đông, Phúc Kiến và Hồ Nam. Tuy nhiên, người ta đã không phát hiện ra cá thể nào trong tự nhiên trong nhiều thập kỷ. Mặc dù không nhỏ như hổ Sumatra và hổ Mã Lai, nhưng hổ Hoa Nam là một trong những phân loài hổ nhỏ. Một con hổ Hoa Nam đực nặng từ 130 đến 175 kg. Hổ Hoa Nam đang cực kỳ nguy cấp và có thể bị tuyệt chủng. Chỉ có 30 đến 40 con được biết là còn tồn tại trên thế giới và tất cả đều đang sống trong điều kiện nuôi nhốt. Vào những năm 1970, có hơn 4.000 con hổ Hoa Nam sống trong tự nhiên. Bây giờ thì không còn một con nào tồn tại. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Khi chính phủ Trung Quốc đang giải phóng đất đai để phát triển đất nước, họ đã giết hết những con hổ bị di dời. Các biện pháp tiêu diệt và phá hủy môi trường sống đã dẫn đến sự tuyệt chủng của hổ Hoa Nam trong tự nhiên. Hối hận về hành động của mình, chính phủ Trung Quốc hiện đang nỗ lực để bảo vệ loài hổ Hoa Nam. Hiện tại, các vườn thú ở Trung Quốc và Nam Phi đang có các chương trình nhân giống làm việc chăm chỉ để tăng số lượng của chúng. 3 phân loài hổ đã tuyệt chủng. Thật không may, bạn sẽ không có cơ hội nhìn thấy 3 phân loài hổ đã tuyệt chủng. Những phân loài hổ này đã không được phát hiện trong nhiều thập kỷ, kể cả trong tự nhiên hay điều kiện nuôi nhốt. 1. Hổ Ba Tư. Hổ Ba Tư hay còn gọi là hổ Caspi là một loài hổ lớn, mạnh mẽ, sống quanh biển Caspi. Hổ đực nặng 170 đến 240 kg. Màu sắc trên da của chúng không rực rỡ. Trên thực tế, hổ Ba Tư đôi khi được gọi là hổ xám. Tuy nhiên, những con sống sót có bộ lông màu cam gỉ với một chút màu nâu. Có lẽ màu xám là một loại đột biến tương tự như đột biến tạo ra hổ trắng hoặc hổ xanh. 2. Hổ Bali. Hổ Bali, một loài bản địa khác của quần đảo Indonesia, từng là phân loài hổ nhỏ nhất thế giới. Con đực chỉ nặng từ 90 đến 100 kg. Nó đã không được nhìn thấy kể từ những năm 1930. Dấu tích duy nhất của hổ Bali là xương và hộp sọ được bảo quản trong các viện bảo tàng. 3. Hổ Java. Hổ Java là phân loài cuối cùng trong 3 phân loài hổ sống ở Indonesia, cùng với hổ Bali và hổ Sumatra. Hổ Java lớn hơn một chút so với hổ Bali và nặng tương đương với hổ Sumatra. Mặc dù nó đã được liệt vào danh sách tuyệt chủng từ những năm 1970, vẫn có những người nói rằng họ đã nhìn thấy hổ Java một cách định kỳ sau đó. Trên thực tế, không có phân loài hổ nào có nguồn gốc từ Hoa Kỳ, nhưng khoảng 7.000 đến 10.000 con hổ được nuôi nhốt có thể được tìm thấy ở Hoa Kỳ. Con số đó gấp đôi tổng số lượng của khoảng 4.000 con hổ hoang dã được tìm thấy trên toàn cầu. Dù vậy, nó ít hơn nhiều so với số lượng của hơn 100.000 con hổ đã sống trong tự nhiên vào chỉ 100 năm trước. Một số con hổ được nuôi nhốt này được tìm thấy trong các vườn thú, rạp xiếc và công viên safari. Tuy nhiên, hầu hết đều thuộc sở hữu tư nhân. Việc sở hữu một con hổ làm thú cưng là điều hợp pháp tại một số tiểu bang ở Hoa Kỳ. Video phân tích các phân loài hổ sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.